Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn cùng anh chị em. Hôm nay mình chia sẻ 4 cách để bảo quản cái trái bưởi mình để mấy tháng luôn mà nó cũng không có hư. Khi anh chị em mình bảo quản trái bưởi lâu, mình cắt ra, trái bưởi nó vẫn tươi trong, không có bị khô và mất nước. Mà ngược lại, trái bưởi tăng thêm cái vị ngọt rất là thơm ngon. Khi mình đi mua bưởi, cái vỏ bưởi bên ngoài nó căng mọng như vậy và cái phần rúng ở bên dưới nó đầy đặn như vậy. Nó không có bị lõm vào bên trong, tức là cái trái bưởi này nó sẽ ngon. Còn như cái trái ở bên này, cái phần rúng nó lún vô sâu như vậy nè. Thường là cái trái bưởi này vỏ rất là dày và nó bị xốp. Nó sẽ không được ngon như là cái trái ở bên này. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ cách để bảo quản những cái trái bưởi này cho nó giữ được cái độ tươi rất là lâu. Những trái bưởi mà nó bị mất cái phần cuống á, rất là đơn giản. Anh chị em mình sẽ dùng một ít bột baking soda. Mình sẽ rắc vào trong cái phần cuống này. Giờ mình sẽ lấy một cái miếng băng keo. Mình sẽ dán kín cái phần cuống này lại. Bột baking soda nó sẽ giúp cho trái bưởi vi khuẩn sẽ không xâm nhập vào bên trong được. Mình sẽ lấy 2 miếng băng keo, mình dán kín lại luôn để quá trình mình bảo quản nó không bị rớt ra. Bột baking soda nó có tính chất kềm. Nó sẽ giúp cho trái bưởi giữ được cái độ tươi lâu, cũng như quá trình mình bảo quản nó sẽ không bị khô và mất nước. Bây giờ anh chị em mình có thể đặt vào những cái vị trí thông thoáng gió. Mình không nên để vào những cái vị trí ẩm mốc á, thì cái trái bưởi của mình bảo quản sẽ được rất là lâu. Và bây giờ sẽ đến cái cách bảo quản bưởi thứ hai. Mình sẽ dùng cái màng bọc thực phẩm, mình sẽ bọc kín cái trái bưởi lại. Nếu như cái trái bưởi nó còn cuống á, thì anh chị em mình sẽ chừa lại cái phần cuống để mình bọc nguyên cái trái bưởi cho nó dễ. Mình sẽ không để cái không khí nó lọt vào bên trong. Những trái bưởi mà được bán trong siêu thị, anh chị em mình thấy á, đa phần họ bọc kín lại và thời gian họ bảo quản được rất là lâu. Mình nhớ là ép sát cái màng bọc thực phẩm vào để nó không có không khí lọt vào bên trong của cái trái bưởi. Nếu mà cái trái bưởi nó không còn cuống thì mình cứ bọc kín hết cái màng bọc thực phẩm này luôn. Tiếp đến mình cũng sử dụng cái bột baking soda để mình sẽ giữ lại cái phần cuống, mình không cho cái phần cuống nó rụng đi. Những cái trái bưởi mà mình chưng Tết á, mình bọc kín lại cái phần cuống bằng cái bột baking soda này. Thời gian mình lưu giữ lại được cái cuống bưởi á, rất là lâu. Giờ mình sẽ lấy cái bột baking soda nè, mình sẽ để vào ngay cái vị trí của cái vết cắt của cái cuống bưởi để cái bột baking soda nó tiếp xúc với cái vết cắt luôn. Với cái cách này thì cái trái bưởi mình bảo quản được lâu, cũng như phần cuống và cành nó sẽ không có bị rụng đi. Thời gian anh chị mình chưng Tết á, được rất là lâu nha. Mình chưng qua Tết luôn mà cái phần cuống nó cũng không có bị rụng. Mình chỉ cần lấy cái baking soda mình bọc ngay cái vết cắt thôi. Còn những cái phần cành lá mình khỏi cần phải bọc, mình cứ để y nguyên như vậy luôn. Giờ đến mình sẽ bảo quản bưởi theo cái cách thứ ba. Cái cách này ngắn gọn và xúc tích luôn. Anh chị em mình có thể áp dụng cái cách này rất là hiệu quả và tốt nữa. Mình sẽ sử dụng cái dôi ăn trầu. Dôi ăn trầu nó có tính chất kềm rất là cao. Mình mua cái dôi ăn trầu mình cho nó vô một cái hũ này nè. Mình bảo quản nó, mình sử dụng được rất là lâu. Những cái ngày gần Tết, cưới hỏi nhiều, những cái điểm bán trầu cao, họ bán dôi ăn trầu rất là nhiều. Hai cái trái bưởi như vậy, mình sử dụng khoảng nửa muỗng cà phê dôi ăn trầu thôi. Giờ mình sẽ lấy cái dôi ăn trầu, mình phủ lên hết trên cái phần cuống của trái bưởi. Với cái cách mà mình bảo quản bưởi bằng cái dôi ăn trầu này, anh chị em mình có thể lưu giữ cái trái bưởi 3-4 tháng luôn. Mình để bên ngoài nhiệt độ phòng á, mà nó cũng không bao giờ bị hư nha, cũng như là sẽ không bao giờ bị khô và mất nước. Cái trái nào nó còn cuống, mình cũng phủ hết cái phần cuống của nó luôn. Trái nào mà nó còn cuống á, mình cũng lấy dôi ăn trầu, mình phủ hết cái phần cuống luôn. Còn những cái vết cắt á, thì anh chị em mình cũng lấy dôi ăn trầu, mình phết nó lên. Bằng cái cách này thì vi khuẩn nó sẽ không xâm nhập vào bên trong được trái bưởi. Với cái cách mà mình bảo quản bưởi bằng cái dôi ăn trầu này thì khi mình càng để lâu á, trái bưởi nó lại càng tăng thêm cái vị ngọt nữa, rất là thơm ngon.
Anh chị em mình lưu ý khi bảo quản bưởi, mình sẽ để những cái vị trí thông thoáng cho nó mát mẻ, không có ánh nắng trực tiếp thì mình sẽ để được rất là lâu nha. Và bây giờ sẽ đến cái cách thứ tư, mình sẽ bảo quản bưởi này bằng cát. Có một điều lưu ý là anh chị em mình sẽ sử dụng cái cát khô. Ở đây Việt Nguyễn không có cát khô nên mình sẽ sử dụng cái cát ướt. Nhưng mà cách tốt nhất là mình sử dụng cát khô thì cái hiệu quả nó sẽ cao hơn. Giờ mình sẽ cho cái phần cát này vào trong những cái chậu kiểng. Nếu mình không có những cái chậu kiểng như vậy thì mình có thể thay thế là những cái thùng cạc tông cũng được. Mình cho một lớp cát ở bên dưới. Bây giờ mình sẽ cho cái trái bưởi vô. Thì cũng tùy thuộc vào cái số lượng bưởi mà anh chị em mình muốn bảo quản. Nếu mình bảo quản nhiều thì mình sẽ dùng một cái chậu lớn hơn. Còn không thì mình sẽ sử dụng cái thùng giấy cạc tông, nó cũng rất là tiện. Mình lấy cát, mình sẽ phủ hết lên trên cái trái bưởi như vậy. Với cái cách này thì anh chị em mình cũng có thể bảo quản được bưởi trong cát được mấy tháng luôn nha. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ 4 cách bảo quản bưởi để dành ăn Tết đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.